Đây là hình ảnh xôn xao một thời. Một tấm biển ở Saitama, Nhật Bản nêu rõ ăn cắp là phạm tội, nếu ăn cắp sẽ bị phạt tù. Và đặc biệt, nó được in bằng tiếng Việt ở phía trên, tiếng Nhật ở phía dưới. Điều này cho thấy chính quyền hoặc doanh nghiệp ở khu vực đó đã nhận thấy tình trạng trộm cắp từ một bộ phận người Việt diễn ra thường xuyên đến mức cần phải cảnh báo trực tiếp. Ở Nhật, các biển cảnh báo thường chỉ viết bằng tiếng Nhật và việc ghi tiếng Việt mang hàm ý chỉ đích danh đối tượng chính. Nhật Bản là đất nước của sự hấp dẫn. Người Việt Nam qua Nhật ngày càng đông, từ thực tập sinh, du học sinh cho đến những người định cư lâu dài. Nhưng bên cạnh những thành công rực rỡ, có một góc khuất mà nhiều người nhắc đến: vấn đề trộm cắp và tệ nạn xã hội. Nghe thì hơi sốc, nhưng đừng vội phán xét. Hãy cùng khám phá câu chuyện này, từ ánh hào quang đến những bóng tối, để hiểu rõ hơn về cộng đồng người Việt Nam tại Nhật Bản. Đầu tiên hãy nói về quy mô. Tính đến năm 2025, cộng đồng người Việt tại Nhật đã cán mốc hơn 520.000 người. Một con số cực kỳ lớn, hơn nửa triệu người. Con số này khiến Việt Nam trở thành nhóm người nước ngoài lớn thứ hai tại Nhật Bản, chỉ sau nhóm đầu tiên, đó là nhóm người Trung Quốc. Số người Việt Nam sang Nhật ngày càng đông. Năm 2005 thì chỉ có khoảng 25.000 người. Như vậy là tăng hơn 20 lần sau khoảng 2 thập kỷ. Nó nằm ở việc thứ nhất là người Việt Nam nhìn thấy những cơ hội sang Nhật Bản để mà tìm kiếm học hành rồi là tài chính. Và thứ hai đó là Nhật cũng đang rất khát khao lao động khi mà dân số nước này già. Đa số người Việt ở Nhật là những bạn trẻ, tập trung ở những tỉnh công nghiệp như là Aichi, Osaka, Tokyo, Saitama hay là Kanagawa. Các sự kiện như là lễ hội Việt Nam tại Tokyo hay là Ngày Quốc gia Việt Nam ở Osaka luôn thu hút hàng chục nghìn người, làm rạng danh văn hóa Việt. Thực sự thì cộng đồng người Việt Nam tại Nhật rất năng động, đoàn kết và đầy sức sống. Nhưng người Việt Nam qua Nhật để làm gì? Phần lớn là thực tập sinh kỹ năng. Nhóm này khoảng hơn 180.000 người, làm việc trong các nhà máy sản xuất, xây dựng và nông nghiệp. Tiếp đến là du học sinh, khoảng 95.000 người, chủ yếu học tiếng Nhật rồi chuyển sang học nghề hoặc đi làm. Có cả những kỹ sư, lao động nghề cao trong ngành IT và điều dưỡng. Ngoài ra còn có khoảng 80.000 người định cư lâu dài qua hôn nhân hoặc đầu tư, và một nhóm nhỏ khác làm các công việc linh tinh. Nói chung thì người Việt Nam tại Nhật rất đa dạng, từ lao động phổ thông cho đến dân trí thức, từ người mới sang cho đến những người gắn bó cả chục năm, tất cả đều có. Đầu tiên hãy nói về những điều tích cực, những đóng góp của người Việt Nam tại Nhật Bản và những áp lực mà những đồng hương của chúng ta đang phải trải qua tại đây. Cộng đồng người Việt ở Nhật thực sự là một niềm tự hào. Các bạn thực tập sinh làm việc chăm chỉ, góp phần giải quyết vấn đề thiếu lao động trầm trọng của Nhật Bản, đặc biệt trong các ngành sản xuất và chăm sóc sức khỏe. Các kỹ sư Việt trong ngành IT thì được đánh giá cao vì sự nhanh nhẹn và sáng tạo. Hiện nay, quan hệ Việt-Nhật đang ở giai đoạn đỉnh cao với tư cách là đối tác chiến lược toàn diện. Nhưng không phải mọi thứ đều màu hồng. Cuộc sống ở Nhật Bản không dễ như nhiều người tưởng. Chi phí sinh hoạt cao, áp lực công việc lớn và đặc biệt, rào cản ngôn ngữ, khác biệt văn hóa khiến nhiều người chật vật. Các bạn thực tập sinh thường phải làm việc nặng nhọc, lương thì không phải lúc nào cũng được như kỳ vọng, vì còn bị trừ phí môi giới, nhà ở, bảo hiểm. Một số công ty lợi dụng chương trình thực tập sinh kỹ năng để bóc lột lao động, khiến nhiều bạn bỏ trốn, sống bất hợp pháp. Theo thống kê, tính đến hết năm 2024, có khoảng từ 10.000 cho đến 15.000 người Việt Nam rơi vào tình trạng này. Họ làm việc chui, không giấy tờ, dễ bị lôi kéo vào những hoạt động không lành mạnh. Và đây chính là mầm mống của những vấn đề mà chúng ta sắp nói đến. Đó là chuyện trộm cắp và tệ nạn. Đúng là có chuyện này, và nó đang khiến cộng đồng người Việt Nam tại Nhật Bản bị ảnh hưởng nặng nề. Theo báo cáo của cảnh sát Nhật vào năm 2024, có 1.608 người Việt bị bắt vì các hành vi phạm tội, chiếm khoảng 30% tổng số vụ phạm tội do người nước ngoài gây ra, dù người Việt chỉ chiếm từ 12 cho đến 15% dân số ngoại kiều. Trong đó, trộm cắp là tội phổ biến nhất, chiếm khoảng 60 cho đến 70% các vụ. Đến năm 2025, tình hình vẫn chưa được cải thiện, với hàng loạt vụ việc được báo chí Nhật như là Asahi Shimbun, NHK và báo Việt cũng đưa tin rầm rộ. Vậy, chuyện gì đang xảy ra? Đầu tiên hãy nói về trộm cắp. Nhiều vụ liên quan đến việc lấy cắp mỹ phẩm, thuốc, quần áo từ các hiệu thuốc, siêu thị hay các cửa hàng. Trung bình mỗi vụ trộm gây thiệt hại, ước tính tiền Việt khoảng gần 20 triệu đồng. Và con số này gấp hơn chục lần giá trị trung bình các vụ trộm do người Nhật gây ra, theo phân tích của phía Nhật Bản. Có những nhóm người Việt tổ chức thành đường dây được chỉ đạo từ Việt Nam qua các ứng dụng nhắn tin. Ví dụ, tháng 2 năm 2025, cảnh sát Tokyo đã triệt phá một nhóm trộm cắp ở Kanto và Osaka với hơn 70 vụ nhắm vào các hiệu thuốc, cầm đầu từ Hà Nội, dựa trên báo cáo của NHK.
Hàng hóa trộm được gửi về Việt Nam để bán lại như mỹ phẩm hay là thực phẩm chức năng. Nhưng không chỉ dừng ở trộm cắp thông thường, có những vụ nghiêm trọng hơn, gây sốc cho cả cộng đồng. Ví dụ, tháng 7 năm 2025, một thực tập sinh đã đột nhập vào nhà một giáo viên dạy tiếng Nhật ở tỉnh Saga, sát hại nạn nhân và cướp tiền. Vụ việc này khiến cả Việt Nam và Nhật Bản rúng động, buộc hai nước phối hợp điều tra. Rồi còn những vụ khác như là trộm trái cây, gia súc ở những tỉnh nông nghiệp. Hàng nghìn trái lê, đào, thậm chí lợn, gà bị lấy cắp để ăn hoặc bán. Ngoài ra, còn có các vụ trộm xe máy, ô tô đột nhập nhà dân với thiệt hại cũng rất lớn. Nghe những vụ trộm này, những con số này, có lẽ nhiều bạn sẽ thắc mắc, tại sao người Việt mình lại sa vào những chuyện như vậy? Thì có mấy lý do chính mà mình tổng hợp được từ các nguồn tin và ý kiến của những người Việt Nam tại Nhật Bản. Đầu tiên luôn là chuyện tiền, đó là áp lực kinh tế. Nhiều thực tập sinh sang Nhật với giấc mơ đổi đời, nhưng thực tế thì khắc nghiệt. Lương thấp, chi phí môi giới cao, lại phải gửi tiền về cho gia đình. Thế là một số người đã bỏ trốn làm việc chui rồi bị lôi kéo vào những vụ trộm cắp để kiếm thêm. Thứ hai đó là việc sang Nhật hơi vội vàng và thiếu kỹ năng. Nhiều bạn chỉ học tiếng Nhật ở mức cơ bản, không đủ để giao tiếp tốt hay hiểu luật pháp Nhật Bản. Văn hóa Nhật Bản thì nghiêm khắc, coi trộm cắp là mất danh dự. Nhưng một số người Việt không nhận thức được điều này và nghĩ trộm vặt là bình thường. Thậm chí còn có những người khoe chiến tích trên mạng xã hội khiến tình hình ngày càng tệ hơn. Và thứ ba đó là việc trộm cắp bây giờ nó đã trở thành đường dây. Đây là một vấn đề lớn. Có những tổ chức từ Việt Nam điều khiển từ xa, lôi kéo những bạn trẻ vào các hoạt động phạm pháp. Họ nhắm vào những người dễ bị tổn thương như thực tập sinh bỏ trốn hoặc du học sinh gặp khó khăn về tài chính. Và thứ tư, đây là một cách để bào chữa thôi, có lẽ là vậy. Một số ít người thiếu ý thức và pháp luật coi trộm cắp là cách kiếm tiền nhanh. Điều này dẫn đến sự kỳ thị nặng nề từ người Nhật. Như đã nói, có siêu thị treo biển cảnh báo bằng tiếng Việt hoặc hạn chế người Việt vào cửa. Những vụ việc này không chỉ ảnh hưởng đến cá nhân mà còn kéo theo hậu quả nặng nề cho cả cộng đồng. Về pháp lý, trộm cắp ở Nhật có thể bị phạt tù đến 7 năm, thậm chí là 10 năm, còn cướp gây thương tích thì từ 7 năm đến chung thân. Người phạm tội sẽ bị trục xuất vĩnh viễn, mất cơ hội quay trở lại Nhật Bản và phải bồi thường thiệt hại. Hơn nữa họ mất luôn những quyền công dân như bầu cử hay là ứng cử nếu là cư dân dài hạn. Về mặt xã hội và danh dự quốc gia, hình ảnh người Việt Nam tại Nhật đang bị bóp méo. Nhiều doanh nghiệp Nhật Bản bắt đầu e dè khi tuyển dụng người Việt dù trước đây họ rất cởi mở. Một số siêu thị, cửa hàng thậm chí từ chối phục vụ người Việt vì sợ trộm cắp. Báo chí Nhật gọi đây là quốc nạn và dư luận thì ngày càng gay gắt. Có người Nhật còn nói, người Việt Nam rất thân thiện nhưng tại sao lại có nhiều vụ trộm như vậy? Điều này khiến những người Việt Nam làm ăn chân chính cảm thấy xấu hổ và bị kỳ thị vô cớ. Nói đến đây, chắc chắn là chúng ta sẽ buồn, nhưng cũng đừng bi quan quá. Bởi vì lúc này Việt Nam và Nhật Bản đang phối hợp chặt chẽ để giải quyết vấn đề. Nhật Bản đang cải tổ chương trình thực tập sinh kỹ năng để giảm tình trạng bóc lột lao động, đồng thời đơn giản hóa visa cho những người có tay nghề cao. Từ cộng đồng người Việt thì các hiệp hội của người Việt đang làm rất tốt trong việc hỗ trợ cộng đồng. Họ có những lớp học luật pháp, tư vấn tâm lý và thậm chí giúp các bạn khó khăn tìm việc làm một cách hợp pháp. Thế nên nếu bạn đang có ý định sang Nhật, hãy chuẩn bị thật tốt. Hãy học tiếng Nhật thật siêng năng để có thể giao tiếp và hiểu văn hóa. Hãy tìm hiểu kỹ về luật pháp Nhật. Ví dụ, trộm cắp dù chỉ một món đồ nhỏ cũng có thể khiến bạn mất tất cả. Câu chuyện về cộng đồng người Việt Nam tại Nhật Bản là một hành trình đầy cảm xúc, có cả hào quang và bóng tối. Chúng ta có quyền tự hào về những đóng góp to lớn. Đó là những gì những người Việt đã làm được tại Nhật Bản. Nhưng chúng ta cũng phải đối mặt với một sự thật. Một bộ phận nhỏ đang làm xấu đi hình ảnh của cả cộng đồng. Mình tin rằng nếu mỗi người đều ý thức và hành động, chúng ta có thể lấy lại danh dự và tiếp tục tỏa sáng ở xứ sở hoa anh đào. Bạn nghĩ sao về câu chuyện này? Nếu bạn đang ở Nhật hoặc biết ai đang sống ở đó, hãy chia sẻ trải nghiệm của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.